GTA Grand Theft Auto, hay còn được gọi với một cái tên dân dã là GTA, hẳn đã trở thành một cái tên rất đỗi quen thuộc trong làng game. Là một sản phẩm của hãng game trứ danh Rockstar, kể từ thời điểm ra mắt vào năm 2013 cho đến nay, phiên bản thứ 5 của tựa game dường như vẫn có một sức hút khó cưỡng đối với các game thủ. Dù đã có vô vàn những sản phẩm game đặc sắc ra mắt trong thời gian vừa qua, nhưng GTA 5 vẫn đang liên tục tạo ra những kỷ lục vô tiền khoáng hậu, và đó là một thành tựu mà rất ít tựa game sau này có thể đạt được. Ý tôi là, thôi nào, ai mà không muốn thử cảm giác trải nghiệm làm người xấu trong game ít nhất một lần cơ chứ. Và hôm nay, nhân dịp kỷ niệm GTA 5 tròn 10 tuổi, mời các bạn hãy cùng đêm chơi game chúng tôi tìm hiểu về quá trình phát triển, đồng thời khám phá cái cách mà trò chơi đã công phá ngành game khốc liệt từ những ngày tháng đầu tiên ra mắt nhé. Và đêm đã đến, hãy cùng chơi game nào. Đầu tiên, chúng ta hãy cùng quay trở lại mốc thời gian vào tháng 4 năm 2008, thời điểm mà GTA 4 vẫn đang làm mưa làm gió trên thị trường. Rockstar đã lên kế hoạch sản xuất một hậu bản thật hoành tráng để ra mắt trong thập niên sắp tới. Công việc như thường lệ vẫn được giao cho đội ngũ chủ chốt Rockstar North phát triển với 360 thành viên. Bên cạnh đó là sự góp mặt của hàng loạt những chi nhánh lớn nhỏ khác nhau của Rockstar trên khắp thế giới, tạo nên lực lượng đông đảo dao động trong khoảng 1.000 thành viên. Lần này, engine nhà làm mang tên Rockstar Advanced Game Engine, gọi tắt là Rage, đã tiếp tục được sử dụng trong GTA 5. Engine này đã xuất hiện lần đầu trên tựa game Table Tennis của hãng vào năm 2006. Và để đem đến những trải nghiệm mới lạ và mượt mà nhất có thể, engine này đã trải qua một quá trình nâng cấp toàn diện nhằm cải thiện khả năng dựng và trích xuất hình ảnh. Và tất nhiên là những thay đổi này cũng tối ưu engine, khiến cho quá trình phát triển game trở nên suôn sẻ hơn. Bên cạnh đó, hai công nghệ quen thuộc Aerosphere và Bullet là các engine chuyển động nhân vật và xử lý vật lý cũng được tích hợp để thế giới game trở nên sống động hơn. Về thế giới trong game, sau một hồi thảo luận kỹ lưỡng, đội ngũ phát triển lần này đã chốt ý tưởng về việc đem thành phố Los Santos phồn hoa trở lại, nơi hội tụ những tòa nhà sầm uất vốn đã từng xuất hiện trong phần game kinh điển GTA San Andreas. Los Santos được xây dựng dựa theo thiết kế của thành phố Los Angeles ngoài đời, kết hợp với những mảnh ghép từ Nam California. Để giải thích cho điều này, giám đốc nghệ thuật Aaron Gabut cho biết, một phần là vì công nghệ làm game thời San Andreas vẫn chưa thể đem đến một Los Santos như ý, nên đội ngũ muốn thành phố được xây dựng lại, chi tiết và sống động hơn trên nền đồ họa tân tiến, đồng thời phù hợp với những hệ máy mới. Và để làm được điều phi thường như vậy, Rockstar đã tổ chức những chuyến nghiên cứu và khảo sát khắp thành phố Los Angeles rộng lớn. Họ cũng yêu cầu hỗ trợ từ những hướng dẫn viên du lịch và các nhà sử học để từ đó có thể tìm hiểu rõ hơn về môi trường và lối sống của con người trong khu vực. Đội ngũ phát triển cũng đã nhờ đến sự trợ giúp của ứng dụng quốc dân Google Maps để thuận tiện hơn trong việc vẽ bản đồ. Kết thúc chuyến nghiên cứu, tổng kết lại, cả đội đã thu thập được một lượng tài nguyên khổng lồ với số lượng hơn 250.000 tài liệu, bao gồm cả những bức ảnh và video khác nhau, được chụp và quay bao quát cả thành phố. Nhưng chuyến hành trình không kết thúc ngắn gọn như vậy, vì đây là một tựa game về những hoạt động tội phạm trong thế giới phức tạp đầy điên khùng của GTA. Thế nên, họ cũng cần thêm những thông tin thật uy tín để có thể giúp người chơi có một trải nghiệm chân thực về sự nghiệt ngã của thế giới tội phạm. Và còn đâu uy tín hơn khi đội ngũ phát triển đã tìm đến những đặc vụ FBI dày dặn kinh nghiệm và những chuyên gia về mafia để nghiên cứu thật kỹ những cử chỉ và tiếng lóng trong thế giới ngầm đầy nguy hiểm này. Tuy nhiên, đó vẫn chưa phải là tất cả. Đội ngũ phát triển thậm chí còn đi đến một nhà tù để phỏng vấn, tìm hiểu sâu hơn về thế giới tội phạm qua những lời kể. Thật là một sự hy sinh cao cả vì nghệ thuật phải không nào? Quay trở lại với tựa game, theo biên kịch Dan Houser, họ đã điều chỉnh phạm vi lãnh thổ của thành phố vào một khu vực nhất định để người chơi có thể thoải mái khám phá xung quanh. Để thế giới trong game trở nên đa dạng hơn, họ cũng đã đến những vùng nông thôn của Nam California để tham khảo. Từ đó tạo nên một khu vực gần như trái ngược với sự náo nhiệt của thành phố Los Angeles rộng lớn. Nơi đây có phần yên bình hơn, nhưng không vì thế mà giảm đi sự thú vị, khi đội ngũ đã thêm vào những cảnh quan và nhiều loại động vật hoang dã, nhằm tạo nên nét đặc trưng về thiên nhiên của khu vực. Và thế là ý tưởng xây dựng bản đồ cho GTA 5 đã hoàn tất. Thế giới trong game có tổng diện tích khoảng 80 km², rộng hơn rất nhiều nếu so với những tựa game khác của Rockstar trước đấy. Aaron chia sẻ thêm, khi ước tính, nó có thể chứa toàn bộ bản đồ của cả 3 tựa game San Andreas, GTA 4 và Red Dead Redemption 1. Điều này cho thấy tâm huyết của đội ngũ phát triển trong việc xây dựng thế giới của game. Có lẽ do game sở hữu một thế giới chi tiết như vậy, mà rất nhiều game thủ GTA 5 khi ghé thăm thành phố Los Angeles ngoài đời, thay vì lạ lẫm với khung cảnh xung quanh, thì họ còn thông thạo đường phố không kém gì những người dân địa phương. Bây giờ, chúng ta hãy đến với điểm khác biệt nhất của GTA 5 khi đem so với những bản game còn lại. Game có đến 3 nhân vật chính khác nhau để người chơi điều khiển. Ý tưởng này đã được đề xuất từ lâu, khi quá trình phát triển GTA San Andreas vẫn đang diễn ra, nhưng đã bị loại bỏ.
một phần vì công nghệ tại thời điểm đó không thể đáp ứng, và sau đó, ý tưởng này đã được đem trở lại ngay từ những ngày đầu phát triển GTA 5. Ban đầu, cả nhóm thảo luận về việc ba nhân vật chính sẽ có cốt truyện riêng biệt và không có mối liên hệ gì với nhau. Tuy nhiên về sau, ý tưởng này đã được thay đổi. Từ đó, các nhân vật chính sẽ có khả năng tương tác với nhau nhờ vào sự liên kết giữa các câu chuyện. Chủ đề chính của câu chuyện lần này được gói gọn trong cụm từ theo đuổi sự toàn năng của đồng đô la. Trung tâm của mọi vấn đề trong game được cho là lấy cảm hứng từ vụ khủng hoảng tài chính vào năm 2007-2008, khi giá trị của đồng tiền giảm mạnh trên toàn thế giới. Điều này khiến cho các nhân vật sẽ phải dấn thân trở lại con đường tội phạm nhằm tìm kiếm một con đường sống. Vì thế trong game, ta có thể thấy các nhiệm vụ về những vụ cướp tiền gây chấn động được xây dựng rất chỉn chu. Một lý do nữa để chủ đề này được khai thác đến từ những phản hồi vô cùng tích cực về nhiệm vụ Three Left Clover của GTA 4. Ở nhiệm vụ này, nhân vật chính Niko Bellic cùng hội anh em chí cốt đã có một màn trộm cắp đỉnh cao ghi danh trong lịch sử của GTA. Điều này đã khuyến khích Rockstar tiếp tục phát triển câu chuyện xoay quanh những vụ trộm. Thậm chí có một phân đoạn nhỏ trong GTA 5, các nhân vật đã ngồi với nhau và tâm sự về diễn biến của vụ trộm năm xưa. Lần này thay vì chỉ sử dụng một cá nhân để thực hiện những phi vụ, người chơi có cơ hội được nhập vai ba nhân vật hoàn toàn khác nhau: Michael DeSanta, Trevor Phillips và Franklin Clinton. Họ được thổi hồn bởi ba diễn viên tài năng Ned Luke, Stephen Ogg, Sean Fonteno. Mỗi nhân vật đều thể hiện một cá tính riêng. Michael đại diện cho lòng tham của cải vật chất, Franklin là một con người đầy khát vọng, và Trevor thì thật sự điên rồ. Một fun fact nhỏ dành cho bạn, người lồng tiếng cho Franklin là Sean, cũng chính là anh em họ của Young Melee, người đã lồng tiếng cho CJ ở phần game San Andreas năm xưa. Và rồi công việc của các diễn viên bắt đầu vào năm 2010, 2 năm sau khi ý tưởng về game được đề ra. Những chuyển động của họ được mô phỏng bởi công nghệ bắt chuyển động motion capture, và tiến trình ghi âm cũng đã diễn ra vô cùng suôn sẻ. Các diễn viên sau khi hoàn thành dự án đều có những gắn bó về cảm xúc với những nhân vật mà họ đã vào vai trong game. Bây giờ, chúng ta sẽ bàn qua một chút về gameplay của tựa game lần này. Với việc thiết kế ba nhân vật chính khác nhau, đội ngũ phát triển cũng đã phải tìm cách để có thể tạo ra một lối chơi phù hợp nhất, đồng thời thay đổi cách truyền tải nội dung câu chuyện trong game để giúp cho người chơi hòa nhập dễ dàng hơn. Cơ chế bắn súng và lái xe của game cũng được tùy chỉnh để phù hợp hơn với phong cách chơi game vào thời điểm đấy. Tính năng hack lock của GTA 4 cũng đã bị loại bỏ nhằm đem đến một trải nghiệm bắn súng chân thật hơn. Tất cả những thay đổi trên đã gây ấn tượng đối với trải nghiệm của người chơi khi đem đến những pha đấu súng đã mắt cùng những màn rượt đuổi gay cấn đến nghẹt thở. Âm nhạc là một nét văn hóa tồn tại từ rất lâu trong series GTA. Và trong phần game này nó cũng được đầu tư rất kỹ lưỡng. Rockstar đã chi mạnh tay để đem đến rất nhiều track nhạc khác nhau, từ tự làm cho đến mua ngoài. Con số ban đầu đã từng lên đến gần 900 bài, nhưng về sau đã giảm xuống còn 241. Khi bạn đã mệt mỏi sau những phi vụ căng thẳng trong game, hoặc đơn giản là muốn xả hơi sau một ngày làm việc, thì việc mở một bài hát khi đang lái xe trong GTA cũng là một cách thư giãn hiệu quả, phải không nào? Why did I move here? I guess it was the weather. Sau một khoảng thời gian dài ngập tràn trong những lời đồn đoán, thì vào ngày 25 tháng 10 năm 2011, Rockstar cuối cùng cũng đã công bố chính thức rằng họ đang phát triển GTA 5. Chỉ một tuần sau đó, hãng đã phát hành trailer đầu tiên của tựa game với công nghệ đồ họa vô cùng sống động, đồng thời công bố địa điểm chính thức trong game. Và tất nhiên là trailer này đã gây nên một cơn sốt trên mạng internet và làm chấn động ngành game vào thời điểm đấy. Rất nhiều người, trong đó có cả những nhà báo, đều cho rằng tựa game này sẽ góp phần lan tỏa văn hóa trò chơi điện tử lớn mạnh hơn trên toàn thế giới. Những cuộc thảo luận về tựa game mới của Rockstar luôn là chủ đề nóng hổi trong suốt 2 năm. Cái tên Grand Theft Auto dường như hiện hữu ở khắp mọi nơi. Ban đầu, tựa game dự kiến ra mắt vào quý 2 năm 2013, tuy nhiên sau đó đã phải rời lịch về ngày 17 tháng 9. Nhằm kích thích doanh số đơn đặt trước, Rockstar đã phối hợp với một số chuỗi cửa hàng bán lẻ để cung cấp thêm một vài phiên bản đặc biệt với những tính năng bổ sung. Họ cũng đã mở một trang web riêng về một giáo phái hư cấu xuất hiện trong game có tên The Epsilon Program để cho phép người chơi có cơ hội được tham gia giáo phái đó. Và cuối cùng, những ngày tháng chờ đợi đã kết thúc. Ngày 17 tháng 9 năm 2013, Grand Theft Auto 5 chính thức ra mắt toàn cầu trên các hệ máy PlayStation 3 và Xbox 360. Ngay lập tức, người nhà chạy đến các cửa hàng để có thể dinh về tựa game mới ra lò còn nóng hổi. Họ xếp thành hàng dài, chờ đợi từ nửa đêm để có thể cảm nhận khoảnh khắc mà con game mình mong mỏi suốt mấy năm qua được ra mắt chính thức. Các nhân viên bán hàng đã phải hoạt động hết công suất từ sáng đến đêm để có thể đáp ứng được nhu cầu mua game khủng khiếp của mọi khách hàng. Thậm chí,
Có người còn bán hết linh kiện game cũ của mình để có đủ tiền mua GTA 5. Và không ngoài dự đoán, tựa game đã thành công vang dội. Chỉ trong 24 giờ đầu tiên, GTA 5 đã thu về con số khổng lồ 815 triệu đô với 11 triệu bản được bán ra. Trong 3 ngày, doanh số đạt mức 1 tỷ đô, cao hơn bất kỳ bộ phim hay phương tiện giải trí nào khác. Hàng loạt những kỷ lục đã nhanh chóng bị đứa con cưng của Rockstar phá vỡ. Và chúng tôi xin cam đoan với bạn, vào thời điểm đó tại nước Mỹ, trên các báo đài truyền hình cùng những phương tiện truyền thông khác nhau, người ta nhắc đến cái tên GTA 5 gần như mỗi ngày. Đi kèm theo đó là những điểm số cao chót vót từ những trang đánh giá như Metacritic, GameSpot, IGN, Eurogamer. Họ đánh giá cao cốt truyện và lối chơi của game lần này và khẳng định GTA 5 chính là một trong những tựa game hay nhất từ trước đến nay. Tựa game đồng thời đã góp mặt trong rất nhiều lễ trao giải danh giá, dinh về 33 đề cử với 9 lần đoạt giải. Không lâu sau đó thì những bản port dành cho các hệ máy PlayStation 4, Xbox One và PC cũng đã được tung ra với một vài nâng cấp đồ họa và tối ưu môi trường game. Nhưng thành công của game không chỉ dừng lại ở đó. Năm 2018, GTA 5 trở thành một trong những sản phẩm giải trí sinh lời nhất khi tạo ra doanh thu hơn 6 tỷ đô cho Rockstar. Tính đến tháng 8 năm 2023, GTA 5 đã tẩu tán hơn 185 triệu bản, trở thành trò chơi bán chạy thứ 3 của mọi thời đại, chỉ sau Minecraft và Tetris. Tác động lâu dài của nó chủ yếu là do chế độ chơi trực tuyến cực kỳ thành công GTA Online, được ra mắt sau phần chơi chính không lâu sau đó. Ban đầu, đây chỉ là một phần phụ được bổ sung, nhưng dần dần về sau, Rockstar đã thường xuyên tung ra những bản update chất lượng, tạo ra một phần chơi hái ra tiền. Đến tận bây giờ, mảng online của game vẫn rất hút khách bởi những cốt truyện riêng biệt cùng những thú vui không giới hạn của nó. Có nhiều người còn nói vui rằng vì phần chơi này quá ăn khách nên Rockstar vẫn chưa thể phát hành GTA 6 được. Vậy là GTA 5 đã chính thức trở thành tựa game 10 năm tuổi. Dù yêu thương hay ghét bỏ, thì chúng ta cũng khó mà phủ nhận sự thành công và tầm ảnh hưởng của GTA 5 đối với ngành công nghiệp game màu mỡ. Cho đến nay, đây vẫn là một tựa game vô cùng xuất sắc mà bạn có thể dành hàng nghìn giờ để chìm đắm trong thế giới rộng lớn và phức tạp này. Nhưng có lẽ, ai trong số chúng ta cũng đang có chung một câu hỏi. Khi nào thì GTA 6 sẽ ra mắt? Và video đã đến lúc kết thúc. Rất cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi đến phút cuối. Nếu bạn thích nội dung của kênh, xin hãy để lại một like và subscribe để chúng tôi có thêm động lực làm video nhé. Nếu có sai sót hoặc cần góp ý điều gì thì cũng đừng ngần ngại comment hoặc gửi về địa chỉ email mà chúng tôi đã để ở phần mô tả nhé. Giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. Chúng tôi là Đêm Chơi Game.